Chớ bao giờ tiến hành một chiến dịch quân sự quá trái ý của những người chỉ huy. Bá tước Siano, ngoại trưởng Ý. Đường đến Rome. Tập 2. Bắc Phi. Chương 1. Loạt đạn khai hỏa. Trọng thương. Immediately after the surrender, a small protective group was established at Al-Aghala, with patrols out for 40 miles along the coast towards Sirte. The campaign had been a remarkable Chiến dịch success. là một thành công lớn. The 13th Corps, Quân đoàn as the 13, Western tức Desert tên gọi Force mới was kể từ ngày renamed 1 on tháng January Giêng 1, 1941 của lực lượng sa 1941, mạc. had Trước never đó chưa exceeded bao giờ có quân số 31,000 vượt men. 31.000 người. Between December 9, Từ 9 tháng 12 năm 1940 đến 7 tháng 2 năm 1941, họ đã hành quân hơn 500 dặm. Họ đã bắt giữ hơn 130.000 tù binh, khoảng 400 xe tăng, gần 850 súng và hàng nghìn phương tiện cơ giới. Quân đoàn 13 tổn thất gần 500 binh sĩ, 1.373 người bị thương và 55 mất tích. The launching of a battleship is a sight to quicken the pulse of every Britisher. The King and Queen, accompanied by Mr. Churchill, make their way up the ramp leading to the platform amid tumultuous cheers. Lying on the slipway, in a maze of chains and steel horses, is the naval recruit. While the christening paraphernalia is got ready, a presentation is made to Her Majesty of a bouquet of flowers and a souvenir of the historic occasion. May I also be permitted to give you a small souvenir of the occasion? Little box. Lovely. Now the great floating fortress becomes a living thing as Her Majesty names her. I name this ship Duke of York. May God bless her and those who sail in her. Against the armor-plated bows is broken a bottle of champagne, and the 35,000-ton monster begins her journey down the slipway to the sea. The miles of launching chains run out, and amid the cheers of Britain's shipbuilders, Duke of York glides to her natural element. Lovely one. But Mr. Churchill is shy. A ship of majesty and a pride forever, and as their majesties depart, it gives us a grand feeling to know that Britannia still rules the waves. Chương 2. Đông Phi.
Sau khi tiêu diệt sư đoàn 10 của Ý và chiếm giữ toàn bộ Cyrenaica, quân Anh đối mặt với một vấn đề khác. Các lực lượng Ý còn lại tại Bắc Phi gồm 5 đơn vị rất yếu và đã mất tinh thần chiến đấu thuộc sư đoàn 5 đóng quanh cảng Tripoli. Tướng O'Connor tin rằng quân đoàn 13 có thể tiến chiếm Tripoli với khả năng tiêu diệt toàn bộ các lực lượng phe trục tại Bắc Phi, và ông ta ngay lập tức lên kế hoạch cho việc này. Tuy nhiên, có một nhiệm vụ khẩn cấp nữa tại một hướng hoàn toàn khác. Sau khi quân đội Hy Lạp đẩy quân Ý ra khỏi nước họ, quân Đức giờ đây lại trở thành một nguy cơ thực sự. Các nguồn tiếp liệu tại Trung Đông của Anh không đủ để cho phép vừa tiến quân đến Tripoli lại vừa yểm trợ cho Hy Lạp. Giới chỉ huy cao cấp của Anh đã quyết định cử một lực lượng đến Hy Lạp và tiếp tục phòng thủ tại Bắc Phi. Do Anh thiếu lực lượng tại Đông Phi, trong 4 tháng sau khi tuyên bố chiến tranh, Ý đã giành được một số chiến thắng. Tại Sudan, quân Ý chiếm các thị trấn biên giới Kassafa và Calabar vào ngày 4 tháng 7, 1940, và tại Kenya, họ chiếm Moyale vào ngày 15 tháng 7. Thế rồi, từ 5 tháng 8 đến 19 tháng 8, họ chiếm Somaliland của Anh. Đến tháng 11 1940, quân Anh đã có thể khôi phục tinh thần tấn công chủ động, mặc dù vẫn còn phần nào hạn chế. Và đến tháng 2 1941, thì họ đã sẵn sàng cho một cuộc tấn công quy mô lớn. Tình hình chuyển biến rất tốt do sự lớn mạnh của phong trào yêu nước tại Ethiopia. Các lực lượng bản xứ được tổ chức bởi thiếu tướng Orde Wingate và các sĩ quan Anh khác đang phát triển rất nhanh về lực lượng và hiệu quả chiến đấu. Khi cuộc tấn công nổ ra, sư đoàn Ấn số 4 và số 5 đang đóng tại Sudan. Tại Kenya, các đơn vị được tổ chức linh hoạt và thành phần cũng đa dạng hơn. Trong số 77.000 quân trong vùng, 27.000 quân là người Nam Phi gốc châu Âu, 6.000 người phục vụ cho các lực lượng Đông và Tây Phi, 33.000 người Đông Phi, 9.000 người Tây Phi và 2.000 người của các quốc tịch khác. Kế hoạch của Anh là tiến quân từ Sudan về phía đông, băng qua Bắc Ethiopia đến Eritrea và Hồng Hải, gần như đồng thời với một mũi tiến quân từ Kenya về phía Bắc, băng qua Nam Ethiopia đến thủ đô Addis Ababa, và cũng từ Kenya theo phía Tây đến Somaliland thuộc Ý. Địa hình nhiều nơi trong khu vực này cho phép tấn công theo kiểu ngược lại với sa mạc Tây. Phần lớn Ethiopia là núi non, nơi sông ngòi rộng và cuồn cuộn. Địa hình này thuận lợi cho các lực lượng được huấn luyện tốt và cũng tạo lợi thế cho du kích Ethiopia. Cuộc tấn công nổ ra vào đầu tháng 2. Tình hình chuyển biến rất nhanh và nhiều đơn vị đã gây thương vong nặng nề cho quân Ý và bắt giữ nhiều tù binh. Đến ngày 25 tháng 2, các lực lượng tại Kenya đã chiếm được hầu hết Somaliland thuộc Ý, trong đó có các hải cảng Kismayu và Mogadishu. Một lực lượng từ Aden với sự hộ tống của các chiến hạm đã đổ bộ vào Berbera bên bờ biển Somaliland thuộc Anh vào ngày 16 tháng 3. Ngày 6 tháng 4, Addis Ababa bị chiếm giữ. Đồng thời, các lực lượng Sudan cũng chiếm được Keren, Eritrea vào ngày 27 tháng 3 và đến ngày 4 tháng 4 chiếm được khu vực giữa hồ Tana và Addis Ababa. Họ chiếm được Massawa ngày 8 tháng 4. Ngày 16 tháng 5, sau khi giao tranh ác liệt, công tước Aosta đầu hàng quân Ý tại Amba Alagi và thủ tục đầu hàng chính thức diễn ra vào ngày 20 tháng 5. Các đợt kháng cự có tổ chức đã kết thúc, nhưng các đơn vị lẻ tẻ vẫn tiếp tục chiến đấu trong mấy tháng sau, và đến ngày 27 tháng 11 thì công đà của kháng cự cuối cùng mới đầu hàng. Hai trận đánh quan trọng nhất của chiến dịch Đông Phi là các trận đánh tại Keren và Amba Alagi. Các lực lượng bộ binh Anh được yểm trợ tốt bởi không quân. Điển hình cho sự yểm trợ này là các đợt tấn công của không đoàn Nam Phi vào sân bay Addis Ababa ngày 4 đến 6 tháng 4, phá hủy 30 phi cơ của Ý. Tại Đông Phi cũng như trong các chiến dịch khác, quân Ý chiến đấu không hiệu quả.
Các chiến dịch tại Phi Châu, cũng như khi đương đầu với quân Hy Lạp tại Albania, cho thấy quân Ý được huấn luyện và chỉ huy kém. Họ được trang bị kém, nhất là về xe tăng, và được tiếp tế hậu cần tồi. Tại châu Phi, họ đã bị đánh bại hoàn toàn trong 2 chiến dịch của các lực lượng thuộc khối thịnh vượng Anh, với quân số thua kém rất nhiều. Hơn 420.000 quân Ý cùng với quân đội địa phương do Ý huấn luyện đã bị tiêu diệt hoặc bắt giữ, so với con số thương vong khoảng 3.100 về phía khối thịnh vượng Anh. Quân Ý cũng mất hàng trăm xe tăng, súng đạn, xe tải, cùng với các phi cơ khó có thể thay thế và rất nhiều quân dụng. Sự thất bại tại Đông Phi là thất bại nghiêm trọng thứ 3 của Ý từ khi lâm chiến. Đầu năm 1941, họ đã bị đánh bại trong một tình thế quyết định tại Cyrenaica. Đến giữa tháng 3, nỗ lực cuối cùng của họ nhằm đánh bại Hy Lạp mà không cần sự giúp sức của Đức cũng đã thất bại. Đối với quân Anh, chiến dịch tại Đông Phi là chiến thắng dễ dàng cuối cùng. Sau đó họ sẽ giáp mặt với quân Đức, được huấn luyện tinh nhuệ, trang bị tối tân và chỉ huy bởi một con cáo. Chương 3. Cáo sa mạc. Sau trận Bedaphom vào tháng 2 1941, phần lớn lực lượng Anh tại sa mạc Tây rút lui để chuẩn bị cho cuộc viễn chinh đến Hy Lạp. Nhiệm vụ phòng thủ Cyrenaica giờ đây giao lại cho sư đoàn Úc số 9 và một phần sư đoàn 2 thiết giáp. Sau đó, lữ đoàn 3 cơ giới Ấn Độ được cử đến sa mạc để tiếp viện. Lực lượng này vốn ít kinh nghiệm hơn sư đoàn 6 Úc và sư đoàn 7 cơ giới mà họ thay chân, đặt dưới quyền chỉ huy của tướng Philip Neame. Cho đến lúc này, quân Đức chỉ tham chiến tại Địa Trung Hải với các chiến dịch trên không. Từ đầu tháng Giêng, không quân Đức xuất phát từ các sân bay Ý đã tấn công các chiến hạm và các đoàn tàu Anh. Tình thế nguy nan của quân Ý tại Bắc Phi sau các thất bại nặng nề tại Cyrenaica đã khiến Bộ Tư lệnh tối cao Đức thấy cần phải gửi một lực lượng đáng kể đến để trợ giúp cho đồng minh trong phe trục của họ. Họ đi đến quyết định này ngày 11 tháng Giêng và ngày 5 tháng 2, quân đoàn Phi Châu của Đức được thành lập. Lực lượng mới gồm sư đoàn 5 cơ giới nhẹ và sư đoàn 15 thiết giáp được đặt dưới quyền chỉ huy của Trung tướng Erwin Rommel. Trong vòng 3 tháng, hiệu quả chiến đấu và khí tài của quân Đức cùng với năng lực chỉ huy thiết giáp của Rommel và sự suy yếu sức lực của quân Anh đã khiến toàn bộ tình hình tại Bắc Phi thay đổi. Quân Anh bị đẩy lui về đến biên giới Ai Cập. Rommel đến Tripoli ngày 12 tháng 2 và ngay lập tức bắt đầu tổ chức phòng thủ vùng này với lực lượng Ý hiện có. Tiếng Anh Wavell và lực lượng tình báo của ông ước tính Rommel không thể tổ chức một đợt tấn công lớn trước ngày 1 tháng 5. Họ không biết Rommel. Viên chỉ huy Đức này đã lên kế hoạch tấn công ngay sau khi quân đoàn Phi Châu đến nơi. Đầu tháng 3, có một số cuộc đụng độ giữa các lực lượng trang bị nhẹ trong vùng El Agheila. Sau đó, ngày 24 tháng 3, các lực lượng phe trục chiếm El Agheila và ngày 1 tháng 4, họ chiếm Mersa Brega. Sau diễn biến này, họ tiến quân thần tốc. Quân Anh đang suy yếu, không kịp xoay sở và rơi vào thế lúng túng. Ngày 3 tháng 4, Benghazi thất thủ và ngày 7 tháng 3, một đơn vị trinh sát Đức đã bắt được các tướng O'Connor và Neame. Mekili bị chiếm ngày hôm sau và đến ngày 11 tháng 4, quân phe trục đã đến Bardia và Salum. Trước nguy cơ kênh đảo Suez bị đe dọa nghiêm trọng, tướng Wavell đã quyết định cố thủ hải cảng Tobruk bằng sư đoàn Úc số 9
Lữ đoàn Úc số 18, cùng với sự yểm trợ của một số đơn vị thiết giáp và pháo binh, nhiệm vụ của họ gặp thuận lợi nhờ có các công trình phòng thủ cũ của Ý về phía đất liền, hiện vẫn trong tình trạng tốt. Đến ngày 11 tháng 4, tuyến phòng thủ Tobruk đã hoàn thành, nhưng với tốc độ tiến quân của Rommel vượt qua hải cảng này, Weevil thấy rõ mục tiêu của phe trục là kênh đào Suez. Nhất thiết phải lập phòng tuyến đâu đó trong khu vực gần biên giới Libya, Ai Cập. Lực lượng sa mạc Tây được tái phối trí với tất cả quân lực mà Weevil có thể huy động, được đặt dưới quyền Trung tướng Sir Noble Beresford Pierce. Lực lượng này gồm sư đoàn Ấn số 4, sư đoàn Úc số 7, một phần sư đoàn 6 và một lực lượng cơ động tương đương với một lữ đoàn. In the reading room of an RAF hospital, convalescent airmen are putting in a bit of time reading thrillers while temporarily off the active list. In the gymnasium, some of the boys with undercarriage trouble are loosening up stiff landing gear. Only the best is good enough for the best airmen in the world. Those whose wounds are fully healed take advantage of a fall of snow to put in a bit of ground strapping. It's a grand pick-me-up snowballing. But there's another snow fight going on at an aerodrome where planes of a squadron, a gift from the people of Burma, are being refueled and armed in readiness for another spot of bother. They've only just landed, but their pilots come a-running as Jerry is reported in the neighborhood. On go the chutes as these aces of the Burma squadron prepare to go to work. They're big figure men, these. There's Blatchford, a DFC, Stanford Tuck with 3 decorations, and Flying Officer Martin, each with a record bag and ever ready for more. A flying trio which spells trouble for the Boche with a capital T. Taxiing downwind across the Chrome, the 3 modern musketeers jockey into position and then opening up their throttles, skim across the snow-covered ground and into the air, with 3,000 horsepower engines driving them like rockets at their targets. The fight is on. Chương 4. Chiến dịch Rìu Chiến. Từ 13 đến 17 tháng 4 và tiếp theo từ 30 tháng 4 đến mùng 4 tháng 5, phe trục tấn công Tobruk không thành công. Đồng thời, quân phòng thủ Anh dọc theo biên giới Ai Cập đã được tái tổ chức, và chẳng bao lâu sau, tình hình cho thấy, với các nguy cơ bị tạt sườn từ Tobruk và các trở ngại về hậu cần, cuộc tiến công của phe trục đã dừng lại. Từ ngày 15 đến 17 tháng 5, quân Anh tiến hành tấn công cục bộ vào khu vực Al-Fayya Salum Capuzzo. Mặc dù cuộc tấn công này thành công phần nào, quân Đức đã tái chiếm Al-Fayya ngày 27 tháng 5. Đồng thời, ngày 12 tháng 5, một đoàn tàu biển mật mã mãnh hổ đã cập bến Ai Cập với 82 xe tăng tuần tra, 135 xe tăng bộ binh và 21 xe tăng hạng nhẹ. Với các khí tài này, việc thiết lập lại sư đoàn 7 thiết giáp đã có thể tiến hành. Đến cuối tháng, quân Anh đã được tái tổ chức và trang bị hiệu quả để tấn công trở lại. Và ngày 28 tháng 5, tướng Weevil ra lệnh mở màn chiến dịch Rìu Chiến. Lực lượng sa mạc Tây có nhiệm vụ đánh bại địch tại biên giới và chiếm giữ khu vực Bardia, Salum Capuzzo, Sidi Azai, rồi tấn công địch quanh Tobruk để giải phóng hải cảng, và cuối cùng tiến quân về Derna và Mekili. Các lực lượng tham gia gồm sư đoàn 7 thiết giáp, sư đoàn Ấn Độ số 4, sư đoàn bộ binh Ấn Độ 11, lữ đoàn bộ binh Ấn Độ 11, và lữ đoàn cận vệ 22. Các lực lượng phe trục gồm sư đoàn thiết giáp 15 tại biên giới với 3 tiểu đoàn bộ binh Ý quanh Capuzzo và phần còn lại của sư đoàn Trento đang suy yếu quanh Bardia. Cuộc tấn công bắt đầu ngày 15 tháng 6 và đạt được thành công ban đầu. Nhưng ngày hôm sau, tiến triển chậm lại và các mũi tiến công xa hơn bị địch quân phản công chậm lại. Đến sáng ngày 17 tháng 6, tổn thất về xe tăng và tình hình chung không thuận lợi, khiến mọi người thấy rõ cuộc tấn công đã thất bại.
Lệnh rút quân được ban bố và quân Anh rút trở về các khu vực ban đầu. Thương vong về phía Anh tổng cộng là 960. Trong số 90 xe tăng tuần tra và 100 xe tăng bộ binh tham gia trận đánh lúc đầu, 27 xe tăng tuần tra và 64 xe tăng bộ binh đã bị tổn thất. Không quân tổn thất 36 phi cơ. Phe chủ cánh chịu thương vong khoảng 800 quân, hầu hết là quân Đức. Họ bị phá hủy 12 xe tăng và khoảng 50 chiếc hư hại và mất 10 phi cơ. Thất bại của Anh trong chiến dịch Rìu Chiến là do vội vã trong quá trình chuẩn bị, thiếu cơ hội huấn luyện quân đội và thiết bị mới và thiếu luyện tập chiến thuật, nhất là đối với các đơn vị thiết giáp. Sự phối hợp giữa các lực lượng không quân và bộ binh cũng còn kém hiệu quả. Quân phòng thủ của phe chủ chiếm giữ các vị trí được chuẩn bị chu đáo và chứng tỏ kỹ năng nhuần nhuyễn trong việc khai thác, vũ khí chống tăng và phản công. Quân Anh thấy rõ cần phải cố gắng hơn nhiều nếu muốn đánh bật phe trục ra khỏi Bắc Phi. 6 tháng kế tiếp là thời gian chuẩn bị cho cả hai bên. Trong lúc này, ngày 22 tháng 6, Đức tấn công Liên Xô. Thủ tướng Churchill ngay lập tức công nhận Liên Xô là một đồng minh mà nước của ông sẽ hợp tác tối đa. Chương 5. Thế bí. Ngày 5 tháng 7, tướng Sir Claude J.E. Auchinleck thay tướng Wavell làm tổng tư lệnh vùng Trung Đông. Khó có thể hình dung được một nhiệm vụ quân sự nào khó khăn hơn nhiệm vụ mà tướng Wavell đã đương đầu trong suốt 2 năm cầm quân. Khi ý tham chiến và Pháp thất thủ, ông ta thấy mình bị thiếu lực lượng, quân đội thiếu huấn luyện và không được trang bị đầy đủ. Ông ta bị lấn át về quân số trên mọi mặt trận. Trong vòng chưa đến 12 tháng, ông đã đánh bại hoàn toàn quân Ý tại Bắc Phi và Đông Phi và đã tiêu diệt hoặc bắt sống hơn 400.000 tù binh mà chỉ thương vong hơn 3.000 về phía khối thịnh vượng Anh. Các kết quả đạt được bất chấp lực lượng bị phân tán tại Syria và Iraq. Tháng 4, trên mặt trận chính trị, ông buộc phải gửi một lực lượng lớn đến Hy Lạp, nhưng bất chấp nhiệm vụ khẩn cấp này và sự có mặt của quân đoàn Phi Châu của Đức tại Bắc Phi, ông ta vẫn thực hiện thành công nhiệm vụ chính là phòng thủ kênh đảo Suez. Các vị tư lệnh đồng minh đến Trung Đông và Địa Trung Hải về sau này không bao giờ phải gặp những khó khăn tương tự. Quân lực và khí tài của họ dồi dào hơn nhiều. Suốt mùa hè 1941, có những thay đổi nhỏ ở cả hai phía về lực lượng. Chuẩn bị cho cuộc tấn công tiếp theo của quân Anh, gọi là chiến dịch Thập Tự Chinh. Ngày 18 tháng 9, lực lượng sa mạc Tây được đổi tên là Tập đoàn quân số 8 và đặt dưới quyền chỉ huy của tướng Cunningham, người đã có được uy tín cao tại Đông Phi. Đồng thời, trong tháng 7, có những báo cáo về các cuộc động quân của Đức tại Iran. Và ngày 17 tháng 8, một công thư hỗn hợp Anh-Nga đã được gửi đến chính phủ Iran. Quân đội Anh từ Ấn Độ tiến vào nước này ngày 25 tháng 8. Ban đầu, một số kháng cự nổ ra, nhưng đến ngày 28 tháng 8 thì chấm dứt. Cũng trong khoảng thời gian đó, các lực lượng Xô Viết cũng tiến vào Iran từ phía Bắc. Ngày 17 tháng 9, quân Anh và quân Nga chiếm thủ đô Tehran. Việc chiếm giữ Iran là chuẩn bị cho việc hình thành một tuyến đường tiếp viện đến Liên Xô. Mặc dù các diễn biến này không ảnh hưởng gì đến chiến sự tại Địa Trung Hải, việc từ chối không cho quân Đức thâm nhập đến khu vực này trên thế giới khiến tướng Anh Auchinleck cất được một gánh lo kể từ đó. Đến đầu tháng 11, các kế hoạch cho chiến dịch Thập Tự Chinh đã hoàn tất. Mục tiêu song hành của chiến dịch là giải phóng Tobruk và chiếm giữ toàn bộ Cyrenaica, mà tướng Auchinleck yêu cầu kèm theo là tiêu diệt lực lượng thiết giáp của địch.
Sư đoàn 8 của Anh cùng quân đồn trú Tobruk hợp bởi một sư đoàn thiết giáp, 3 lữ đoàn thiết giáp hoặc tăng và một lực lượng tương đương 6 sư đoàn rưỡi bộ binh, tức khoảng 118.000 quân. Có khoảng 680 xe tăng Anh với 500 xe tăng dự bị hoặc đang trên đường đến Bắc Phi. Quân phe trục gồm 2 sư đoàn thiết giáp Đức và 1 sư đoàn thiết giáp Ý, cùng với 1 sư đoàn Đức và 6 sư đoàn Ý, tức khoảng 119.000 quân. Có khoảng 390 xe tăng của Đức và Ý và không có lực lượng dự bị. Sự thất thế về số lượng tăng của Đức và Ý về mặt nào đó được bù đắp bởi ưu thế về hiệu năng và hỏa lực từ xe tăng của họ. Tuy nhiên, ưu thế thật sự của phe trục nằm ở súng chống tăng, với hỏa lực mạnh hơn nhiều so với súng chống tăng của Anh, bắn được xa hơn nhiều và binh lính sử dụng cũng thuần thục hơn nhiều. Cuộc tấn công bắt đầu ngày 18 tháng 11. Nỗ lực đầu tiên để giải phóng Tobruk gặp thất bại và quân Anh tổn thất nặng nề về xe tăng. Ngày 26 tháng 11, tướng Auchinleck rút quyền chỉ huy của tướng Cunningham đối với tập đoàn quân số 8 vì cho rằng kế hoạch tương lai của ông ta không đủ sức chủ động. Thiếu tướng Neil Ritchie đã từng làm tham mưu phó tại Trung Đông thay tướng Cunningham. Cuộc tấn công tiếp tục vào ngày 5 tháng 12 và ngày 10 tháng 12, Tobruk được giải phóng. Phe trục rút khỏi El Ghazala vào ngày 16 tháng 12 và ngày 24 tháng 12, quân Anh tiến vào Benghazi, tiến quân được khoảng 300 dặm. Tại đó, cuộc tấn công kết thúc. Tập đoàn quân số 8 đã đạt được mục tiêu ban đầu, giải phóng Tobruk. Họ cũng đã chiếm được Cyrenaica, mặc dù việc chiếm giữ này không diễn ra lâu. Họ đã phá hủy nhiều xe tăng của phe trục, nhưng tổn thất của họ cũng nặng nề. Quân đoàn Phi Châu của Đức cho thấy khả năng phục hồi đáng kể, và ngày 21 tháng Giêng 1941, Rommel tấn công trở lại. Đến ngày 28 tháng 1, quân Anh rút khỏi Benghazi, lui về phòng tuyến El Ghazala Bir Hakem. Sau đó mặt trận sa mạc Tây lắng xuống cho đến cuối tháng 5. Kể từ lúc chiến dịch Thập Tự Chinh bắt đầu vào tháng 11 năm 1941, thương vong về phía Anh đã lên đến 17.700 và về phía trục khoảng 38.300. Tổn thất về xe tăng thì khó đánh giá chính xác hơn. Tính đến ngày 12 tháng 12, sư đoàn 7 đã tổn thất và hư hại 526 tăng, trong đó 281 chiếc có thể khôi phục. Không rõ bao nhiêu chiếc đã tham gia vào chiến dịch Thập Tự Chinh. Ngoài ra, hơn 200 xe tăng bộ binh Anh cũng bị hư hại, mặc dù phần lớn cuối cùng có thể khôi phục để sử dụng trở lại. Phe trục tổn thất khoảng 340 xe tăng và khôi phục lại được nhiều. Phía Anh tổn thất tổng cộng 300 phi cơ, về phía phe trục khoảng 332. Chiến dịch Thập Tự Chinh là một chiến thắng của Anh, nhưng cái giá phải trả là nặng nề, nhất là về tổn thất tăng. Rõ ràng khí giới và tiêu chuẩn tác chiến của Anh, mặc dù hơn hẳn quân Ý, vẫn thua kém quân đoàn Phi Châu của Đức. Đầu tháng 5 1942, nội các chiến tranh của Anh gây áp lực sớm mở một cuộc tấn công ở sa mạc Tây, và tướng Auchinleck là người soạn thảo các kế hoạch cần thiết. Tướng Rommel dự đoán được việc này, cho nên ngày 27 tháng 5, quân phe trục đã tấn công mạnh vào El Ghazala Bir Hakem. Trận đánh giằng co suốt nhiều ngày, nhưng đến ngày 5 tháng 6, phe trục bắt đầu giành lợi thế, và tiếp theo đó là một loạt các thất bại của phía Anh. Đến ngày 12 tháng 6, trận đánh gọi là trận vạc dầu đã thất thủ. Quân kháng chiến Pháp sau khi kháng cự anh dũng tại Bir Hakem đã rút lui, và quân thiết giáp Anh cũng bị thất trận nặng nề. Quyết định rút khỏi phòng tuyến El Ghazala được đưa ra vào ngày 14 tháng 6. Ngày 21 tháng 6, quân đồn trú Nam Phi tại Tobruk buộc phải đầu hàng. 4 ngày sau, tướng Auchinleck nắm quyền chỉ huy trực tiếp tập đoàn quân số 8, chốt giữ tuyến phòng thủ từ Bắc xuống Nam, với mạn phải nằm dọc theo bờ biển El Alamein và mạn trái là thung lũng Qattara.
Rommel thất bại trong các nỗ lực chọc thủng phòng tuyến này từ ngày 1 đến 5 tháng 7. Và ngày 10 tháng 7, tướng Auchinleck bắt đầu một loạt các cuộc phản công với những mục tiêu hạn hẹp, kéo dài đến ngày 26 tháng 7. Đến lúc này, cả hai bên đều kiệt sức. Quân Anh thì bởi một loạt thất bại và tổn thất nặng nề, còn phe Trục thì chủ yếu bởi các trở ngại về hậu cần và các thương vong khá lớn. Một lần nữa, quân thiết giáp Đức lại chứng tỏ ưu thế về hiệu quả khí giới, huấn luyện và tác chiến. Tuy nhiên, đó là thành công cuối cùng của phe Trục tại châu Phi. Cục diện chiến tranh sắp chuyển biến.